Vâng, xin được gửi lời chào tới tất cả quý vị đại biểu, tất cả các bạn có mặt trong ngày hôm nay được không ạ? Đầu tiên thì mình là một streamer và bây giờ thì các bạn đã biết đến cái từ này nhiều hơn rồi và mình rất là vui khi được chia sẻ điều đó. Hiện nay thì mình cũng bán bánh mì và bán giấy vệ sinh. Công việc hàng ngày của mình là như vậy. Mình nhận lời đến chương trình này dù rất lâu rồi mình không có xuất hiện ở các cái event và sự kiện chỉ vì hai lý do thôi và rất là đơn giản. Một, đó là chương trình TEDx. Chương trình TEDx thì mình hay xem là một talk forum lắng nghe những chia sẻ, cảm nhận không chỉ ở Việt Nam mà trên thế giới. Đặc biệt có một cái tập mà mình rất là thích và mong rằng các bạn ở đây cũng sẽ tối nay về search để xem thử. Life is so easy của một diễn giả người Thái Lan đã mấy năm rồi và bây giờ thì vẫn là một trong những video mà mình vẫn hay xem, thi thoảng mở lên để tự nhắc nhở bản thân. Các bạn có thể search Life is so easy của TEDx. Lý do thứ hai mà mình nhận lời cho chương trình này là bởi vì trường chuyên Trần Phú. Khi mà mình học cấp 2 ở trường Lương Anh Thiện bên Kiến An ấy, lớp mình 40 mấy sĩ số, 10 mấy bạn trong cùng lớp mình đều thi được vào trường chuyên Trần Phú. Còn mình còn không bao giờ nghĩ đến việc thi vào Trần Phú chứ không phải là có được hay không. Nên là những bạn mà đến từ trường chuyên Trần Phú ngày hôm nay, kể cả những bạn ở ban tổ chức, thì thật sự các bạn đã làm những điều mà mình còn chưa bao giờ nghĩ mình làm được. Các bạn cũng rất là cố gắng nỗ lực trong cái việc tổ chức. Đặc biệt hơn là ngày hôm nay mà quay lại gặp các bạn, mình thấy các bạn khác với thời của mình rất nhiều, năng lượng hơn, bùng nổ hơn. Điều đấy thật là tuyệt vời. Quay trở lại một chút thì sau khi mà mình học cấp 2 xong thì mình đi Úc du học. Mình sang đấy là đúng ra là học lớp 10, nhưng mà trong cuộc đời mình không có lớp 10. Mình đi học lớp 10 được đúng một buổi thôi thì mình nói với giáo viên là cái này dễ quá, mình không học. Cái này là chuyện hoàn toàn nghiêm túc, bởi vì nền giáo dục khác nhau sẽ có những cái cách tiếp cận khác nhau. Và khi qua bên đó thì học buổi đầu tiên là môn toán thì cô giáo nói là mày có chắc không, mày mở cuối sách lên đi, nếu mà làm được thì tính tiếp. Mở cuối sách lên thì là sin cos và mình may mắn làm được. Cô giáo bảo được, sáng ngày mai bạn đến thi, sáng ngày hôm sau mình đến thi, ngay buổi chiều có kết quả. Và toàn bộ học phí của mình từ lớp 10 chuyển đến lớp 11. Vào lớp 11 với lại một cái tâm thế như vậy, thế nhưng mọi thứ lại không như mọi người nghĩ và cũng là không giống như các thầy cô ở trường ở Úc của mình nghĩ. Lúc đó bố mẹ mình gửi cho mình khoảng 100 đô để tiêu trong vòng 2 tuần. Các bạn nghe không sai đâu. Và chắc chắn là không đủ. Không đủ tiền ăn chứ đừng nói là đủ tiền tàu. Không đủ tiền tàu chứ đừng nói là có tiền để giao lưu với tất cả anh em bạn bè. Thế thì đến lúc đấy là phải đứng trước cửa, trước ngưỡng của một sự lựa chọn là phải đi làm, kiếm tiền, lo thân, lo cho cái bụng trước đã. Thì khi mà đi học đương nhiên là nó sẽ ảnh hưởng, không thể tránh khỏi, và mình cũng không có ngại để chia sẻ việc đó. Tất cả mọi người khi mà đến Úc du học trong cái lứa của bọn mình ấy cũng chỉ mong có một công việc ổn định. Mình đi đăng ký ở quán phở và các bạn biết không, cái này không drama tí nào mà chuyện thật. Mình đều bị từ chối cho đến một cửa hàng họ gọi mình tới. Cô ấy rất là thương mình thì mình mới biết lý do tại sao. Cô ấy bảo là nghe giọng của con có vẻ là người Hải Phòng, có đúng không? Mình bảo vâng, đúng rồi. Đấy là lý do tại sao con không được nhận. Lý do tại sao có câu chuyện này thì chắc là những anh chị em ở đây phải đi du học hoặc đi ra nước ngoài giới thiệu người Hải Phòng, chắc mình sẽ cảm nhận từ từ, hoặc có thể hỏi bạn bè, mình sẽ không đi sâu. May mắn sau đó thì mình đăng ký vào McDonald's, mình được nhận và mình đã đi làm ở McDonald's. Mình đi làm ở McDonald's đến mức độ đằng trước, đằng sau hay là khu vực cà phê, sửa máy hay bất kỳ thế nào đều được. Mình được McDonald's cử đi học ở trường của McDonald's ở Úc luôn, ngành Hospitality, ở nhà bây giờ vẫn còn bằng, là ngành dịch vụ. Và họ chỉ mong muốn rằng, tại vì mình không được lên quản lý vì mình không phải là quốc tịch Úc, và họ chỉ mong muốn rằng mình cứ thế ổn định làm cho họ. Thế rồi một ngày, mình là người rất là mê chơi game trước đây, bây giờ mình vẫn thích chơi game. Livestream nó xuất hiện và lần đầu tiên mình tiếp xúc với nó là năm 2011 thì mình rất mê nó. Nó là một cái gì rất mới với cả thế giới chứ không chỉ Việt Nam. Thế nên là khi mà mình mê nó rồi
thì mình theo đuổi nó rất nhiều, cho đến một ngày mình thấy rằng không thể cứ đêm về livestream, sáng thì đi học, chiều thì đi làm, ngủ không đủ một ngày 5 tiếng chứ đừng nói là 8 tiếng, thì mình quyết định nghỉ McDonald's. Vâng, mình nghỉ McDonald's. Mình nghỉ McDonald's rồi, sếp của mình mới bảo là mày có bị làm sao không? Nên nhớ một câu rằng khi đi làm đấy là mày cần công việc, chứ cái chỗ này nó không cần mày. Tao quý mày, tao mới chia sẻ câu đấy. Mình bảo tao nhớ rồi, nhưng mà xin lỗi tao vẫn nghỉ. Nghỉ rồi ấy, không có đủ tiền ăn, phải đi làm rất là nhiều việc để theo đuổi livestream, thì đến một cái ngưỡng mình phải lựa chọn. Lúc đấy là năm 2014. Mình nhận được một lời offer, ngoài rất nhiều lời offer ở Việt Nam và Singapore này làm về livestream, mình nhận được một lời offer từ VNG. Ở đây bạn nào dùng Zalo thì chắc biết VNG đúng không ạ? Họ quyết định là làm một cái stream platform đầu tiên ở Việt Nam là Talk TV, và mình có lời mời về để làm. Và mình đứng trước ngưỡng cửa của tuổi 24, đó là một, về Việt Nam theo đuổi đam mê, làm đúng thị trường Việt Nam. Hai là dẹp đam mê sang ở bên nghĩa đen, chỉ chơi cho vui thôi, ở lại Úc và theo góc nhìn cảm nhận rất bơ của hầu hết tất cả mọi người. Và sự lựa chọn của mình như nào thì các bạn đã biết rồi. Mình quyết định về Việt Nam khi mà có thể cuộc sống của Úc đã ổn định. Mình về Việt Nam lúc đấy là không có bạn bè ở Sài Gòn, cũng không có mối quan hệ, cũng không có bất kỳ một cái gì cả, chỉ với một mục tiêu là biến stream thành một nghề, kiếm được tiền từ nó, được xã hội công nhận và phần nào đóng góp lại cho xã hội. Mình không phải chỉ có là làm stream, mình vẫn đi làm ở VNG ở khía cạnh là một streaming platform. Sau đó thì mình được headhunt vào Nvidia, là cái tập đoàn chipset mà hôm nọ mọi người thấy đăng ở trên báo, là sếp sang đây và bắt tay bên chỗ các tập đoàn. Và từ thời đấy là họ đã có sự hiện diện ở Việt Nam rồi, và mình làm ở trong đội ngũ đó được khoảng 2 năm. Tiền lương thì chắc là cũng đủ sống so với kể cả bây giờ. Mình vẫn được đi làm ở VNG, mình vẫn mở một studio về stream riêng, mình vẫn có một đội tuyển eSports được giải thưởng của nhà nước đàng hoàng về thể thao điện tử. Thế nhưng đùng một ngày mình lại quyết định nghỉ. Và khi đó thì bố mình có nói với mình một câu đến ngày hôm nay mình vẫn nhớ. Mình hy vọng là sau này các bạn trẻ sẽ trao đổi với bố mẹ nhiều hơn. Bố mẹ có lẽ là bây giờ không hiểu được con đang muốn gì nữa rồi. Cuộc sống ổn định, công việc ổn, lương thưởng ok, làm công ty nước ngoài, công ty nước trong, tại sao lại nghỉ? Từ sau ngày hôm đấy trở đi mình chia sẻ với bố mình nhiều hơn. Mình quyết định về một startup của Hàn Quốc làm về giải trí, để mong muốn với một mục tiêu mình không quên, đó chính là biến stream thành một nghề. Và rất may mắn đến năm 2018 thì ngành stream ở Việt Nam bùng nổ với rất là nhiều sự đầu tư của các streaming platform ở trên thế giới ở Việt Nam. Khi đó thì mình lại quyết định nghỉ. Rồi. Tại sao lại mình lại nghỉ? Mình có 3 lý do rất là đơn giản thôi. Một, mình nghĩ rằng là mình đã đạt được mục tiêu khi mà mình về Việt Nam, đó là biến stream thành một nghề, kiếm tiền được từ nó, được xã hội công nhận và sống với nó hàng ngày. Cái thứ hai là mình cảm thấy là mình xa gia đình quá sớm. 14 tuổi mình đã xa bố mẹ mình và lăn lộn mười mấy năm rồi, đi làm nhiều nơi, làm được nhiều thứ, nhưng cuối cùng thì nó vẫn chỉ là công việc thôi. Mình muốn có một cái khoảng break để có thể gần gũi gia đình, chia sẻ với gia đình nhiều hơn. Và lý do cuối cùng, mình cần phải tìm cho mình một cái mục tiêu tiếp theo. Khi đó thì mình nghỉ khoảng 2-3 năm. Tất nhiên là mình vẫn livestream, vẫn tương tác cùng với mọi người, nhưng gần như là mình off. Là sau khi mình đã set up được cho cái mục tiêu tiếp theo của mình trong 10 năm tiếp theo, thì mình lại quay lại và mình lại rất là hard work cho nó. Thì các bạn cũng thấy đấy, chuyến đi xuất khẩu lao động ở Trung Quốc, rồi đi Lào, rồi đi Nhật, rồi các thứ. Thì tất nhiên bây giờ mình vẫn chưa thể tiện chia sẻ được vì là còn quá nhiều thứ để phải làm. Nhưng cả 2 lần thay đổi, hay là cộng thêm cả một lần đi du học nữa, thì là 3 lần thay đổi như vậy. Thì tất cả để chia sẻ với các bạn một điều thôi, cũng rất là ngắn gọn, đơn giản để cho các bạn cảm nhận được. Có 3 thứ đúc kết lại muốn chia sẻ với các bạn trẻ, nếu như các bạn trẻ ngày hôm nay có một chút thời gian để suy nghĩ. Một, rất đơn giản, nếu mà các bạn không muốn sai ấy, thì tốt nhất các bạn đừng làm gì cả. Nếu mà các bạn cảm thấy rằng là tôi chưa rõ tôi muốn làm gì, thì không nên. Thời gian của chúng ta có hạn. Bố mẹ chúng ta đã cho chúng ta một cơ hội để được sử dụng thời gian trên cái trần đời này. Mỗi một ngày trôi qua không bao giờ comeback. Đừng sợ sai, ai cũng sai, ai cũng phạm sai lầm cả. Điều quan trọng là khi mà mình ngã, mình phạm sai lầm hoặc mình chưa hoàn thiện đấy, mình làm gì với nó, vậy thôi. Còn lại đừng lo sai, quan trọng là mình làm gì với nó. Cái thứ hai nữa ấy, bố mẹ mình, sếp mình, đồng nghiệp của mình, tất cả mọi người xung quanh mình cũng như mình thôi. Thế nên là hãy thông cảm, năng chia sẻ lên. Biết đâu cái điều
bố mẹ mình, sếp mình muốn chia sẻ với mình lắng nghe thì mình hạn chế cái sai, cái không hoàn thiện trong tương lai. Và cuối cùng có một điều thôi các bạn ạ, đấy chính là thời gian thì không chờ ai cả, chúng ta chỉ sống một lần, hãy sống giống như ngày hôm nay là ngày cuối cùng nếu có thể. Cảm ơn các bạn rất là nhiều, phần trình bày của mình chỉ có vậy thôi.